Chào các bạn, mình là Hiền, hiện đang làm việc ở Quỹ Giao lưu Quốc tế Busan. Hôm nay thì mình rất vui được gặp cô Tuyết, là giảng viên của một trường đại học tại Busan ạ. Em chào cô. Hôm nay thì em rất vui được gặp cô và cũng rất cảm ơn cô đã nhận lời cuộc phỏng vấn ngày hôm nay ạ. Có thể biết thêm hơn thì cô có thể giới thiệu bản thân mình với các bạn được không ạ? Chào em, chào tất cả các bạn. Mình là Tuyết, tên đầy đủ là Đào Thị Ánh Tuyết. Mình đến từ Hà Tĩnh, Việt Nam và hiện mình đang công tác giảng dạy ở khóa Global Happu của trường Đại học Yongsan tại Busan, Hàn Quốc. Rất vui được gặp các bạn. Vâng, cảm ơn cô ạ. Thì chúng mình bắt đầu câu hỏi đầu tiên, đó là lần đầu tiên cô đến Hàn Quốc như thế nào và cô đã ở đây được bao lâu rồi ạ? Lần đầu tiên mình đến Hàn Quốc là năm 2010. Lúc đó mình đang dạy học ở trường cao đẳng kỹ thuật công nghiệp Việt Nam Hàn Quốc ở thành phố Vinh, Nghệ An, và mình được mời sang đây làm giáo và giảng viên trao đổi ở trường đại học Yongsan. Theo cô thì điểm đặc biệt của Hàn Quốc là gì và điểm thu hút cô đã khiến cô thích Hàn Quốc như vậy ạ? Điểm đặc biệt của Hàn Quốc ấy, thực ra là trước đây chưa từng sang Hàn Quốc thì mình đã biết về Hàn Quốc thông qua phim ảnh, thời trang, và mình thấy là Hàn Quốc là một đất nước rất là xinh đẹp, thật sự. Thời tiết thì có 4 mùa rõ rệt, là xuân hạ thu đông. Mỗi mùa đều có một đặc trưng của nó, đặc biệt là mùa đông và mùa thu. Mùa thu thì có lá vàng rất là đẹp, mùa đông thì có tuyết rơi, mà điểm này là ở Việt Nam không có. Và những bộ phim Hàn Quốc thì rất là lãng mạn và sống rất là tình cảm, đã rất là thích Hàn Quốc từ ngày còn ở Việt Nam. Sau này khi sang đến Hàn Quốc rồi á, thì mình thấy ấn tượng nhất đối với mình á, đó là tốc độ phát triển kinh tế của Hàn Quốc. Mình đã học về lịch sử và văn hóa của Hàn Quốc và mình biết được rằng là Hàn Quốc chỉ trong vòng 30 năm đã trở thành một con rồng của châu Á, và có cái kỳ tích sông Hàn. Và mình thật sự rất là ngạc nhiên, thật là sang đây Hàn Quốc rất là phát triển, thậm chí là nhiều khi nó còn hiện đại hơn cả ở trong phim. Nhưng mà người Hàn Quốc thì lại là sống rất là tình cảm và có nhiều cái văn hóa lịch sử cũng gần giống Việt Nam, cho nên mình cảm thấy là dù là sống ở Hàn Quốc nhưng mà nhiều khi cảm nhận giống như là nhà của mình, giống như Việt Nam. Câu hỏi tiếp theo là trong quá trình học tập cũng như là du học tại Hàn Quốc thì cô có cảm thấy những điều gì mà thích về Hàn Quốc hoặc là những điều cô cảm thấy khó khăn không ạ? Thì trong quá trình học ở Hàn Quốc thì điều mà mình cảm thấy thích nhất ở Hàn Quốc đó là khí hậu và con người của Hàn Quốc, và đặc biệt nữa là giao thông cũng rất là thuận lợi. Và cái khó khăn ấy, thực ra là các bạn cũng giống mình cũng giống như các bạn, tức là nền kinh tế của Việt Nam thì thấp hơn của Hàn Quốc một chút, cho nên là khi mà mình sang đây học thì nó nặng về kinh tế. Tuy nhiên vì là mình là được học bổng toàn phần học thạc sĩ ở đấy, nhưng mà sinh hoạt phí và những cái chi phí cá nhân thì mình phải tự túc, cho nên là mình cảm thấy là thu nhập nó cũng bằng với cái chi tiêu, cho nên là mình phải nỗ lực hơn rất là nhiều trong cái vấn đề mà tìm việc làm thêm cũng như là tiết kiệm chi tiêu. Cảm ơn cô ạ. Chắc chắn là trong quá trình sinh sống ở Hàn Quốc thì rất có những lúc mà con cảm thấy mệt mỏi hoặc là cảm thấy gặp khó khăn, thì liệu những lúc như thế cái động lực nào đã khiến có thể giúp cô vượt qua điều đó? Sống ở Hàn Quốc thì là khó khăn là có lẽ là mới đầu sang du học thì khó khăn rất là nhiều hơn so với là thuận lợi. Mỗi lần khó khăn thì mình thường là nghĩ đến gia đình, đặc biệt là mẹ mình. Mình nghĩ rằng là mình thì sinh ra ở nông thôn cho nên rất là vất vả, làm nông và cố gắng là để cho ba chị em mình nhất định là phải vào được đại học và có một tương lai tốt hơn, cho nên là mỗi lần vất vả mình nghĩ đến hình ảnh mẹ mình vất vả kiếm tiền nuôi mình đến ngày hôm nay, nên là mình lấy đủ khả năng vực dậy, quyết tâm hơn. Và mình nghĩ rằng là mình đã sang một đất nước phát triển rồi, cho nên là chắc chắn họ sẽ có nhiều điều để cho mình cần phải học tập. Dù vất vả mấy mình cũng phải quyết tâm học để học hỏi từ họ và phát triển chính bản thân mình, nếu mà sau này có thể thì có thể giúp đỡ đất nước hoặc là giúp đỡ những người Việt ở tại Hàn Quốc. Theo em được biết thì cô đã từng làm việc tại một hãng hàng không ạ, nhưng mà hiện tại thì cô đang làm giảng viên. Vậy có lý do gì đặc
biệt khiến cô đổi ngành nghề như vậy không ạ? Thực ra là làm công việc ở Vietnam Airlines, hãng hàng không Vietnam Airlines thì cũng rất là vui. Nhưng mà cái lý do đặc biệt thì có lẽ là chỉ là một cái nhân duyên thôi. Bởi vì mình ở Việt Nam thì là khoảng gần 9 năm mình đã giảng dạy ở Việt Nam. Và bây giờ sang lại Hàn Quốc thì khi mà thầy mình ở trường đại học Dong San, cái thầy trước đây đã mời mình sang làm giáo sư thỉnh giảng ấy, thì thầy biết được là mình đã tốt nghiệp thạc sĩ ở Hàn Quốc và hiện đang làm ở của Vietnam Airlines, là làm ở hãng không Vietnam Airlines ở Hàn Quốc, cho nên là thầy có liên lạc và thầy nói là bây giờ trường thầy này cũng cần một cái Wondermin, tức là một cái người gốc bản địa, người Việt, cho nên là rủ mình là về lại trường đi, nộp hồ sơ là trường để tuyển vào làm giảng viên đi. Thế là mình đồng ý thôi, bởi vì thực ra mình cảm thấy cái công việc giảng dạy của mình mình rất là thích, mình hợp với cái công việc giảng dạy, cũng như là đây cũng là một cái duyên của mình, có lẽ là cái nghề chọn mình chứ không phải là mình chọn nghề nữa, nên là mình quyết định là trở về cái công việc giảng dạy. Vậy thì cô có lời khuyên nào đối với cho các bạn mà muốn có thể có một cuộc sống ổn định tại Hàn Quốc không ạ? Theo như cô nhìn nhận thì mỗi người sẽ có một cái lựa chọn riêng sau khi tốt nghiệp, nhưng mà dù là về Việt Nam hay là sống ở đấy thì điều đầu tiên là các bạn cần phải học tiếng Hàn thật tốt, bởi vì ngoài chuyên môn chuyên ngành ra của mình là tiếng Hàn các bạn không tốt thì nó sẽ rất là khó trong khi mà mấy bạn xin được các công ty Hàn Quốc, bởi vì họ dù sao ngôn ngữ nó phải là giao tiếp được với nhau thì cái công việc nó mới thuận lợi, mới suôn sẻ được. Cho nên ngoài chuyên ngành ra thì mấy bạn phải tập trung học tiếng Hàn thật tốt nếu như là muốn ở lại Hàn Quốc. Ở Hàn Quốc thì cái mức độ cạnh tranh của các bạn, của sinh viên người nước ngoài rất là khó, rất là cao, một cái khó khăn, cũng là một cái thử thách cho bản thân. Câu hỏi tiếp theo thì là quyển sách mà cô muốn giới thiệu với các bạn sinh viên ở đây ạ? Cái cuốn sách mà dạo gần đây cô đang đọc là cái cuốn sách mà Từ kiến trúc sư trở thành bác sĩ của bác sĩ Win Trân. Quyển sách bác sĩ Việt ấy không chỉ nói về ngành bác sĩ mà nói về sự nỗ lực và phấn đấu của một sinh viên quốc tế ở tại một nước khác. Cho nên là nếu mà những bạn nào mà thật sự muốn lấy động lực và muốn học hỏi kinh nghiệm thì nên đọc quyển sách này để cho mình có nhiều cái động lực và có nhiều cái kinh nghiệm trong cái quá trình để ổn định và sinh sống ở nước ngoài. Cảm ơn cô. Em cũng sẽ đọc thử một lần ạ. Thì cô có lời nhắn nhủ nào đến với các bạn được không ạ? Thực ra thì cô cũng là một sinh viên trước đây từ Việt Nam qua đây du học, cũng rất là vất vả. Những cái gì mà mấy bạn đang trải qua hiện nay thì cô đều là trải qua rồi, và cô có một cái lời khuyên dành cho các bạn là cuộc sống ở Hàn Quốc không chỉ là màu hồng, mà để đến được màu hồng thì nó rất là nhiều màu xám, nâu, đen, cho nên là các bạn phải luôn luôn bảo vệ sức khỏe của chính mình. Bảo vệ sức khỏe là về thể chất và về tinh thần, đặc biệt là tinh thần. Cái sức khỏe tinh thần rất là quan trọng, bởi vì mấy bạn sang du học ở đây rồi thì một mình cô đơn, có bạn bè nhưng cũng không phải là những người bạn thân hoặc là gia đình mình, cho nên nhiều khi các bạn sẽ cảm thấy trống trải, cô đơn, đặc biệt là những cái lúc mà mấy bạn ốm đau. Cho nên phải luôn luôn giữ vững cái sức khỏe về thể chất và tinh thần. Điều thứ hai nữa là hãy mạnh dạn đi ra ngoài, trao đổi học hỏi với các bạn sinh viên của các nước khác nữa. Mỗi người mình gặp đều có thể có những điều mình sẽ học được từ họ, cho nên mấy bạn hãy năng động, tiếp xúc thật nhiều, học tiếng Hàn thật tốt, và từ trau dồi cái kinh nghiệm và chuyên môn cho mình thì sau này các bạn sẽ có cơ hội ở Hàn Quốc hoặc là một đất nước nào đó mà mấy bạn muốn đến. Cuối cùng thì cô chúc cho tất cả các bạn sinh viên luôn luôn có một sức khỏe dồi dào, bình an và học tập thật tốt. Đó là việc mình muốn nghe hôm nay ạ. Cảm ơn cô. Cảm ơn em.